Chào mừng các bạn đã đến với chuyên mục Sức khỏe và làm đẹp của chúng tôi. Chúng tôi xin gửi đến các bạn chi tiết cách làm đẹp và giữ gìn sắc đẹp tại nhà từ những nguyên liệu tự nhiên mà không hề ảnh hưởng đến sức khỏe. Với những cách làm đẹp tại nhà đơn giản này, hy vọng sẽ giúp các bạn luôn xinh đẹp và giữ mãi nét đẹp tuổi thanh xuân. Bây giờ xin mời quý vị và các bạn đón xem những nội dung làm đẹp ngày hôm nay.